kỹ vậy anh. Ôi ôi, cái con này có trứng nè. Mình làm kỹ hơn mấy bạn trong chợ đó. Ra hái vô thơm rửa trước. Ô, ô. Đây là món cá hấp nước tương gừng hành anh. Của ông xã nha. Là bao lại trước. Xong rồi hấp xong rồi mới đem sang. Rồi bỏ vô microwave quay 5 phút rưỡi thôi nha. Nhỏ ngà luôn. Cắt bó hành. Này tôi cắt viên. Thấy ngon không? Gừng hành ngon. Bằng vàng ha. Này gừng với hành. Cái gốc của hành lá đó.